Đúng rồi, dám nó mới còn gì nữa. Nó vô đây. Những nhiều chứ. Anh để tay này. Ôi lấy cái If you feel vomiting, just tell me. I will give you bag, plastic bag. dạ. Okay? Don't vomit inside the car, please. Because the washing is 250 dirham. He will charge. Thì phạt 200 nữa nha. Nếu mà đi xe này cũng đi mà. Thường thôi. Đi tàu lượn rồi là đi cái này đơn giản. Giỏi, tài xế phải giỏi không giỏi chứ mẹ, còn chúc luôn đấy nha. Giỏi lắm rồi này. Giỏi nó giỏi, chúc luôn, phải giỏi. Chúc luôn chứ đừng nói chuyện. Nó trôi cả đúc luôn chứ đừng. Nó chắc vào. Rồi nãy xin ngồi ở đây. Kỹ thuật dữ lắm á. Kỹ thuật dữ lắm đấy. Cái này là mà tài xế nhà mình không chơi được đâu. Không chạy được đâu. Không chạy được đâu. Nó tụng xuống dốc. Cái gì? Chắc máy bay mà vào khoảng trống nó còn thua với máy bay vào khoảng trống vào bay thì còn trống. Thử bạn hai cứ ra đây Mình phải không? cứ ra đây mà chờ mà thi trả cân vé. Nhưng mà xuống nhú vậy hay nghĩ tới đâu gì đâu không? Cô gì đó, cô gì mà đặt lại. Cầm hay dẫn nó nha. Cái này mà nó chỉ cần nhẹ tay lái cái là chân ngắt. Cặp tay lái cái là chân ngắt. Ông lái con tay à? Thế ông lái con tay em thấy hả? Tay này ông canh cái số. À vậy hả? Dạ rồi cái số. À vậy hả? Thì đừng phải lái con tay hả? Ông thấy mất cái số cái là ông bắt đầu. Vậy hả? Cái là dùng hai tay luôn hả? Hai tay luôn. Chân là cả. Thấy nó làm có con tay hết rồi. Chân vừa thắng vừa ra đấy. Đâu phải hai tay ăn thua gì. Ông này đi đua xe cũng thú. Vô này chạy vô công an mà thua rồi coi chạy được. Công an mà chạy mình vui này bó tay chứ. Chạy này có thấy. Thôi vì nó đi nó có cái đường trước là chứ phải là đi đường mới đâu. Dạ, đi nó có đường. Đằng trước canh nhầm sau. Chứ đâu phải đi đường mới đâu. Nó đi có một con đường thôi, không phải là đi đường mới ra không ra được. Đi cào. Cát này, sao đi được? Cào. Rồi đó. Hai bên xe. Nó gần đây để cho mình xuống mình chụp hình. Tới rồi. Không phải cách chưa. người thì cô ai Muốn nó cho mình chụp hình. Mà sao mặt nhiều quá ha.
Em nhắm mắt rồi. Bên kia kìa, bởi bên kia là cái lắc người. Lắc người nhắm mắt đỡ hơn. Lắc người giống như đi cũng giống rồi. Về về chứ giảm eo á. không chơi đó, không chơi đó. Nó giảm eo được á. Nó hơi lắc vòng đó. Thầy làm cái giảm eo. Lạ nước lắm. Ở đây có cây gì nó sinh trồng. Sống ở đây là cũng khắc khổ. Cái thiên nhiên. Đi này là thấy lắm. Tới ra chắc tốt là dòng ra mấy chiếc xe chắc tới đó rồi. Ông nói cái chân ngừng ấy để mình chụp hình. Rồi đi, đây to quá. Mà không biết cỡ là hơn nữa. Thôi mình về đi đường khác. Tắt lên chắc đi về chắc đi đường khác. Chắc về là Để về đi đường khác bình thường á, cho nên đâu có bận về làm gì đâu. về cũng đi đường này thôi chứ đi nào. Không đi đường mấy cái bà kia đi á. Đó rồi vậy chắc cái đám đó là Chụp hình. đó chắc cái đám đó là em chọn mấy cái này mà chọn đi lại máy bay nữa. Đi mấy này đi tàu được, đi xe này cũng được. Khỏi cái đám kia rồi đi nữa người ta nghỉ. Trời ơi cho ai không cái gì đâu, cho không dầu thì cũng như thế này nhồi cho nó chết đi. Cân bằng với những thằng không có dầu ấy. Nhưng mà nó dùng cái này thành cái du lịch thì nó quá hay. Toyota không Toyota 7 chỗ. Sẽ không. Không nói đâu kệ nó, nói cái ảnh hưởng ấy Không sao, nó đâu biết mình nói gì. không biết biết thế là do cái âm phát ra nó nghĩ thế thôi chứ còn Nghề ra. Nghề.
trên quả đất không có đường mà chỉ có con người đi thành đường thôi. Ngày xưa mình cũng suy nghĩ là sao mà cát nó bằng ai giờ cát như thế này. You need plastic bag? Yeah, Yes. like bigger. True. Rồi chờ nghỉ cho Okay, come down. con nghỉ Mở cửa đi. Picture. còn nét. Chụp hình xuống chụp hình ha. Không phải cho nó Put rồi, ta phía tá rồi. Chạy lên đi chứ. Good. Very good. Very good. No problem. इधर से बस सीधा निकल जाएंगे. अच्छा हवा में भूल गया. Chụp hình kìa. मुझे तो कोई नहीं, आप अपना देखो, मैं तो भरूंगा बस. मुझे रोड पे जाके इतना वो